nha các bạn, và đây cũng là trận đầu tiên mình Lê Tử với Xuyên xếp hạng mùa 3 nha. Trận đầu tiên đó. Có một mình bật kim 1 luôn á. Đồ man. Đồ. Da. Khốn à. Ui. Mấy này gắt lại nhé. Mấy này bắn gắt dữ rồi sao? Gắt hả mày? Ai nè, gắt thiệt. Khó bắn vậy. Ui, mù mắt luôn. Nóc 1 nè. Ui, mù mắt thế nhờ. Sao trận này mình bắn mù mắt thế nhờ. Không hiểu kiểu gì luôn. Nghe ngon luôn ta. Có ca luôn hả? Thôi được dữ rồi. Có ca nè. Ui nè, đi nhau à, làm hành động khịa nhau cái này. Nè. Ui, chết bà. Bay đầu. Ui, lắc dữ rồi. Không ổn rồi đấy. Tắt mic nha. Ui, nhảy hết lên luôn. Ây da, khốn dữ rồi. Chơi trận đầu mùa mình bớt hơi ngáo xíu cơ, có gì anh em bỏ qua nha. Mày da mày nha mày muốn tới số nè. Mày muốn tới số rồi. Mù mắt dữ rồi ta. Mù mắt rồi, rồi luôn. Không lên đầu luôn. Cái độ nhảy này nó mù mắt lắm rồi đấy. Hôm nay mình sẽ quậy ca sáng mắt nha anh em. Mình thiệt mà mình quậy ca là bao sáng mắt luôn á. Một lần sáng mắt nè, một lần duy nhất bà con ơi, sáng mắt dưới nhất luôn nè. Rồi rồi một lần quay ca sáng mắt luôn nè. Rồi đó. Ui dồi, sáng chưa đấy.
sáng chưa? Yeah, xong. Xong luôn. Cho này lắc rồi. Thôi. Ui, xong luôn. Kỳ trời. Thua kêu này ta bày kêu mới thôi. Sợ gì. Ui giời. Thua kêu này thì ta sẽ bày kêu mới. Ui. Ok các bạn. Mình sẽ Chị đâu nhảy lại nha. Ok. Đồ nhảy này mình chiến đại á. Không biết có mượt nữa thì mình sẽ đợi vào kết quả ngay bây giờ nha. 114 máu rồi đó, cũng khá được nha. Dữ thôi. Cố gắng vãi luôn á. Da da. Gắt thế. Ui rắc thế. Gắt đấy. Thôi xong. Ton rồi ông giáo à. Ton rồi. Đẩy ẩu hả mày? Một em. Ui. Yếu kìa. Nè chết nè. Mày hả bưởi? Mày ui dồi ôi. Xong rồi mọi người ạ. Tao thật sự rồi mọi người ạ. Nghe tức thiệt chứ. Xong luôn. Mày mượt như thế nơi mà lại bắt lại thấy lầy thì thôi rồi. 2 đều. Ok anh em cứ xem đồ nhảy của mình và lấy xài thử nha. Đồ nhảy này dùng cho Samsung nha. Mấy khác là gán chịu đó nè. Mình đang xài máy Samsung nè. Mua kêu này thì ta sẽ bày kêu mới. Sợ cái gì đúng không các bạn? Nè. Đấy. Nhìn nhiều lúc mình bị liệu mà mình kêu các bạn anh em á thông cảm gì giùm mình nha. Cái đó là mình quen rồi. Ui rồi. Dằn ba mấy này rắc tiệt.
ai. Ui rồi, yếu xèo luôn, im sướng. Bữa này kéo mà bao phê luôn nè, bảo đảm má mình kênh kéo mượn ha, không biết mấy cái các bạn sao nữa. Nè, đậu xanh. Ui, mù mắt rồi. Nhiêu kêu ra? 3 kêu nãy giờ đậu xanh. Bắn đầu nhiều như thế. 1909 đam mà ăn 3 kêu. Vái nùi. Ok. Nó đâu rồi? Nè. Ui ơi. Chưa nào. Rất tuyệt. Ôi, mù mắt rồi đấy. Mấy vô. Ui nè, cứu tôi bạn ơi. Cứu tôi. Cứu tôi. Thắng luôn đi. Thắng luôn đi mà. Nó nghĩ đó đừng có để chết. Cứu tôi. Gán lên bạn ơi. Vinh Quang, hay lắm bạn ơi. Thằng này rất tuyệt nè. Ui, thắng luôn được nha. Ok, thế là easy game rồi. Trời, quay lại thôi, bật kim 1-1 sao thế chứ nó này. Bye tạm biệt mọi người. Này, nếu mà thấy video mình hay hơn thì để lại bình luận bên dưới cho mình một like và một subscribe và một đăng ký kênh. Bye bye. Cảm ơn nhiều.